huyệt mi sung BL3. Vị trí: huyệt mi sung BL3 nằm trên cùng một trục thẳng đứng với tỉnh minh BL1 và toàn trúc BL2. Ở cao độ khoảng 3,5 thốn, phía trên điểm giữa hai đầu trong của cung lông mày. Cách lấy huyệt: xác định trục dọc. Từ góc mắt trong, nội nhãn giác, tưởng tượng một đường thẳng đi lên trên song song với đường giữa cơ thể, kéo dài qua vùng trán lên phía đỉnh đầu. Đường thẳng này đi qua các huyệt tỉnh minh BL1 và toàn trúc BL2. Xác định mốc ngang. Xác định huyệt thần đình GV24 nằm trên đường giữa trán, cách điểm giữa hai đầu lông mày khoảng 3,5 thốn về phía trên. Thiết lập trục ngang. Từ vị trí thần đình xác lập một hướng ngang đối xứng trên bề mặt da, vuông góc với trục giữa cơ thể. Xác định giao điểm. Huyệt mi sung BL3 nằm tại giao điểm giữa đường thẳng đứng đi lên từ góc mắt trong và đường ngang đi qua thần đình. Như vậy, có hai huyệt mi sung BL3 nằm đối xứng hai bên qua huyệt thần đình GV24. Tham chiếu. Trên thực tế, huyệt mi sung thường nằm cách đường chân tóc quy ước khoảng 0,5 thốn, phù hợp với mô tả trong y thư cổ. Tác dụng và chức năng chính. Khu phong, thanh nhiệt vùng đầu, giúp loại bỏ phong nhiệt và các yếu tố gây rối loạn tại vùng đầu, hỗ trợ làm giảm đau đầu và cảm giác nặng đầu. Giảm đau và cải thiện tuần hoàn vùng đầu, hỗ trợ làm giảm đau đầu do căng thẳng, ứ trệ hoặc rối loạn vận hành khí huyết, giúp vùng đầu thông thoáng hơn. Khai thông mũi và hỗ trợ chức năng cảm giác, giúp giảm nghẹt mũi, hỗ trợ thông thoáng đường hô hấp trên và cải thiện chức năng khứu giác. Làm dịu kích thích thần kinh và an thần nhẹ, góp phần làm dịu trạng thái kích thích quá mức của hệ thần kinh, hỗ trợ giảm chóng mặt và ổn định cảm giác cho vùng đầu.